Hôm nay đi câu cá tiếp cả nhà ơi. Nay có ông anh ở ngoài Lâm Đồng Đà Lạt về đi câu cá nữa nè cả nhà. Cá rô có tặc nữa. Cá nó ụt dưới quá trời luôn. Sống dữ. Giữ cánh tử. Từ từ đi nó lâu vậy á. Dính tiếp ở nhà ơi. Cá bành kia luôn. Hay quá. Rồi gỡ luôn đi em. Cầu giống trời ơi, cá bành kia luôn. Mới vừa nói xong. Quá hay. Bự bự không anh ta? Hay dữ vậy. Mới nói ảnh là câu không dính rồi nè, dính rồi. À, anh mở cái bịch đây. Dạ. Vô vô vô. Đó, ghẻ cả nhà. Giật giật đi, nó lôi rồi đó. Quá là cá ụt không. Giật. Trời ơi vậy mà không dính. Ụp như cơm sôi vậy đó. Nó lôi cái phao đó cả nhà. Từ từ em, từ từ hãy giật. Nắng giật dữ vậy. Thôi vô cá mình ụt cả nhà. Trời ơi. Tấn. Đâu? Mở bịch ra mớp. Được 3 con rồi. Quá đỉnh. Hôm qua hôm kia cũng câu đừng con, hôm nay cũng câu con cho má lửa. Bỏ xuống không Quy? Trời ơi nó đen thui à. Trời quậy quá. Cái gô với bự hay dữ vậy tại. YouTuber kiệt sĩ. Nó đen hả? Nó đen. Nói với sự có đâu vậy? Câu cho hẹ. Thì sao nhà hả? Cái đè em thả biết nhiều cá chứ gì nữa. Quy ra làm sao lấy cái xô đi con. Đừng có út gỡ ra cho. À, nè đi khoe đi, khoe gỡ được không? Nó đâm á. Đuổi sao mà xếp đồ chứ nha. Cô nhà câu cá dính nữa nè. Cầm cá lên đây nghe. Quá trời cá cả nhà. Câu cá ấy dính. Cá nào lấy cái hầm nè, đây để đây quay cái con. Đây cả nhà, rồi con buông ra luôn đi. Đó cả nhà. Ơi nó lóc đi. Nó gô mà thôi, nó lóc thôi. Hai con một cỡ màu heo đen. Hai con cỡ. Hai con một cỡ rồi cả nhà. Nè, con này còn dính lử nè. Bóc cá nó vô đi con. Đó cả nhà. Câu cá hầm nhiều hơn cá chợ nè. Cả nhà thấy mấy con cá vậy cả nhà biết rồi. Tưới. Đó cả nhà. Con múc nước đổ vô xô đi bắt cá qua con. Đó cả nhà. Cả nhà thấy không? Cá này hôm nay giật liệt liệt ngầu đã lắm cả nhà ơi. Cần thủ tương lai nè cả nhà. Cháu Thiện. Đó. Nào câu tiếp thì Thiện quay cho cả nhà xem nha. Ây da, ây da. Trời ơi nó nhanh lóc. Bốn năm ngón tay. Cá bự bự không. Ây da. Có cá. Ây da trời ơi. Cá này giống cá nuôi dữ rồi tại. Trời ơi ghê không? Con ốc kìa. Quá trời cá luôn. Con đã con ốc luôn. Ê! Bỏ xuống cái. Đó, cả nhà. Cái gô.
Đó. Cái hầm nó tưởng nó đen thui à. Cái hầm là anh nhìn nó khác liền, còn cái sông là nó khác liền. Nè cái hầm nè. Nè hai nền á. Hai nền. Mai mốt nó xây nhà lên nhà mình bất dịch luôn. Mốt em xây á. Đó cả nhà. Sô cá. Ba con. Cá này có tặc cái nghĩ cá nuôi á cả nhà. Nó đói rồi nó ăn luôn á cả nhà. Đó. Rồi tạm biệt cả nhà nha. Chúc cả nhà thật sức khỏe.